what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were Water 专属粤语家教课。Hi, xin chào các bạn đã đến với kênh YouTube của Phương. Hôm nay mà chủ đề Phương muốn đề cập đến đó là cái hành trình thay đổi, còn gọi là lột xác của Phương khi đến Mỹ. Vì một số bạn bè nhắn tin cho Phương nói là: ê, tại sao dạo gần đây nhìn mày khác quá? Thì mình mới nhắn tin trả lời lại là khác là vì xinh đẹp hay là sao? Thì mình mới nhắn tin trả lời bạn rằng là khác là xinh đẹp hơn, có đúng không? Thì bạn mình mới nói là nhìn giang hồ hơn, nhìn không hiền như xưa, trang điểm giống Tây. Thì đó là những lời bình luận mà bạn mình dành cho mình ở trên Facebook. Thì hôm nay mình quyết định làm cái chủ đề là mình đã thay đổi như thế nào khi đến Mỹ và làm thế nào để hòa hợp với cuộc sống Mỹ. Lời khuyên dành cho các bạn chuẩn bị sang Mỹ hoặc là muốn sang Mỹ. Let's go. Điều thứ nhất mà Phương muốn đề cập đến đó là biết cách trang điểm hơn. Phương đã thay đổi, đó là biết cách trang điểm hơn. Thì trang điểm theo kiểu nhẹ nhẹ, theo kiểu phương Tây đó các bạn, thì người ta sẽ trang điểm màu mắt đậm hơn nè, và môi cũng như má hồng thì sẽ nhạt hơn là bình thường. Hồi xưa á, ở bên Việt Nam thì Katie rất là ít trang điểm, và mình trang điểm thì chỉ là bôi một cái lớp kem nền trắng trắng lên, sau đó là đánh má hồng, và môi thì hoặc là màu cam hoặc là màu đỏ hoặc là màu hồng, tức là màu môi sẽ nổi trội hơn và má hồng nổi hơn và mặt trắng hơn. Nhưng mà như vậy thì nhìn kiểu châu Á đó mấy bạn. Nhưng mà khi mà mình quen ông xã của mình á, thì mình tiếp xúc nhiều hơn với văn hóa phương Tây, và đặc biệt khi đến Mỹ thì mình mới thấy được là cái cách mà người phương Tây trang điểm thật sự là mình rất là thích. Chính vì vậy mà mình muốn theo cái cách phương Tây họ trang điểm, hoặc là cái gọi là cái hình ảnh bên ngoài đó, nhìn cho nó đẹp một cách nhẹ nhàng và chú trọng đến phần mắt, con mắt của mình nhiều hơn. Ánh mắt là cửa sổ tâm hồn mà, cho nên là mình đã có được những cái kinh nghiệm về trang điểm hơn. Thực sự mà nói thì không phải là học từ ai cả, mà là tự bản thân của mình trang điểm rồi rút ra kinh nghiệm thôi. Đó, thì các bạn thấy cái đi trang điểm thế nào? Đó là điều đầu tiên, đó là về cái phần trang điểm, là mình thích trang điểm hơn một tí, bởi vì là mình cảm thấy là mình trang điểm mà đẹp hơn nè, mình cảm thấy tự tin hơn, và những cái màu mà mình trang điểm thì mình cảm thấy là thật sự nổi bật lên cái phong cách của mình. Điều thứ hai mà mình đã thay đổi khi đến đất nước Mỹ, đó là mình cảm thấy tự tin hơn. Người ta thường bảo là người nước ngoài, người Mỹ thì rất là tự tin, ăn nói thì nói lớn và biểu đạt cái cảm xúc rất là mạnh. Điều đó là đúng. Nhưng mà khi mà bạn sang đất nước Mỹ rồi á, thì khi mà bạn đi ra ngoài, bạn sẽ thấy là nhiều người Mỹ họ thật sự không có cẩn thận trong cái việc take care bản thân, chăm sóc sức khỏe, cho nên là họ rất là to con và nhiều người mập. Bởi vì là cái đồ ăn của Mỹ này, cái thứ hai nữa là cái cuộc sống quá thuận tiện đi, làm gì thì cũng rất là thoải mái, dễ chịu, đi đâu cũng có xe hơi này, vào chỗ nào cũng có máy lạnh này, họ rất là ít phải đi bộ. Đồ ăn thì đồ ăn có sẵn rất là nhiều, cho nên là ăn rau, ăn đồ thì rất là ít. Chính vì vậy mà mình thì rất là nhỏ con, cho nên là khi đi ra ngoài đường thì cảm thấy nói chung là mình cảm thấy mình đẹp. Cho nên là cảm thấy tự tin hơn, bởi vì là dáng vóc nhỏ con hơn. Thật sự mình nói, mình không phải là người mình dây, cho nên so với người châu Á thì cũng không hoàn toàn là ốm hay là kiểu người mình dây, kiểu các bạn người mẫu, không phải. Nhưng mà khi mà sang Mỹ thì
họ lúc nào cũng nói là Katie có cái thân hình rất là nhỏ con, rất là tiny, họ dùng cái từ tiny. Thì tự tin như vậy thì giúp mình cảm thấy là muốn gọi là đi ra ngoài đường thì muốn hòa đồng hơn nè, muốn nói chuyện hơn nè đó. Rồi cái điều thứ ba là một cái điều quan trọng nhất mà Katie mà Phương đã cảm thấy là mình rất là vui vì mình đã đạt được điều này. Điều thứ ba đó là tiếng Anh của mình nói nhiều hơn, lưu loát hơn, tự tin hơn. Rồi các bạn sẽ nghĩ là sang Mỹ thì chắc chắn là tiếng Anh phải lên rồi, tiếng Anh phải nói như gió rồi, bạn có môi trường rồi. Cái điều này là đúng, nhưng không phải là hoàn toàn đúng bạn. Bởi vì sao? Bởi vì có rất là nhiều người sang Mỹ, họ có xu hướng muốn tiếp xúc với cộng đồng của họ hơn là cộng đồng của người Mỹ. Cho nên họ sẽ quay trở lại với cái ngôn ngữ mẹ đẻ của họ. Rồi đây là cái mà Katie thấy từ bạn mình, từ những người xung quanh, chứ không phải là Katie đoán nhé. Thứ nhất là một bạn mà mình biết, bạn ấy sang đây học 1 năm cấp 2 và 4 năm đại học, tức là 5 năm ở Mỹ và hiện tại bây giờ là đang làm ở Mỹ. Thì bạn ấy khi mà nói chuyện biểu đạt không được lưu loát, cũng không được nhanh, và giọng nói cũng còn rất là nặng, cái giọng nói của mẹ đẻ chứ không phải là giọng tiếng Anh. Thì mình mới thấy ngạc nhiên là 4 năm đại học, người Mỹ họ học đại học rất khác Việt Nam các bạn. Họ đòi hỏi kích thích học sinh là phải nói nhiều, phải lập luận, phải thuyết trình bày rất là nhiều. Vậy thì cái khả năng mà bạn ấy biểu đạt cái tiếng Anh của bạn ấy thì làm cho Phương rất là ngạc nhiên. Thì thứ nhất là biểu đạt không có được quá lưu loát nè, không được suôn sẻ. Và khi bạn ấy nghe mình nói chuyện nghe người nước ngoài nói chuyện thì bạn ấy đôi lúc là bị khó khăn. Bạn ấy phải hỏi lại người ta nói gì, hoặc là bạn ấy phải mất một khoảng thời gian lâu hơn bình thường để hiểu được người ta nói gì. Thì như vậy chứng tỏ một điều là hoặc là bạn ấy có xu hướng là ở nhà nhiều và không có ra ngoài tiếp xúc. Cái thứ hai nữa, bạn ấy có xu hướng là nói chuyện với những người cùng cái quốc gia với bạn ấy, chứ không phải là với người Mỹ. Cái thứ hai là hồi xưa ở bên Đài Loan Katie có hẹn hò với một anh chàng Đài, nhưng mà đã sống ở Canada 16 năm. Thì anh ấy sang Canada định cư 16 năm và sau này quay trở về Đài để mà làm việc Thì khi mà Katie nói chuyện với anh ấy thì Katie mới nhận ra được là cái giọng mẹ đẻ của anh ấy rất là nặng. Và cái thứ hai là cái cách biểu đạt của anh ấy vẫn còn chưa hẳn là lưu loát, vẫn còn một sự ngập ngừng ở đây. Và những cái từ ngữ anh ấy dùng thì cũng rất là đơn giản. Thì 16 năm sống tại Canada, nhưng cách biểu đạt, cách nói chuyện, cách suy nghĩ thì cũng bằng một du học sinh 2 năm sang Đài thôi. Thì các bạn thấy đó, chưa hẳn là người ta sang nước ngoài, sang Mỹ, sang Canada, sang trời Tây thì người ta đã mài dũa rèn luyện cho mình cái kỹ năng nói tiếng Anh, hoặc là người ta đã tăng lên cái level nói tiếng Anh. Điều đó còn phụ thuộc xem cái bạn ấy cố gắng như thế nào, tiếp xúc với môi trường nào, và có xu hướng hòa nhập như thế nào nữa. Thì Katie thấy được là cũng cảm ơn trời là vì một cái tính cách là rất là dễ gần và cũng muốn là đi hòa nhập với cuộc sống xung quanh. Cho nên anh xã của mình mỗi lần mà mời bạn bè đến nhà chơi hoặc là dẫn mình đi đến nhà bạn anh xã chơi thì mình rất là vui vẻ, cũng rất là muốn đi để giao lưu và cố gắng để nói chuyện, để hòa hợp. Vậy thì lời khuyên cho các bạn là làm sao khi sang được Mỹ mà bạn hòa hợp với cuộc sống ở bên đây và cũng tăng cường cái khả năng nói tiếng Anh đây. Điều đầu tiên đó là các bạn cố gắng tiếp xúc với bố mẹ chồng. Nếu bố mẹ chồng của các bạn là những người cũng là thân thiện, gần gũi, không có kỳ thị người châu Á, thì bạn cố gắng nói chuyện với ba chồng, mẹ chồng, những người họ hàng trong cái gia đình chồng. Bởi vì những người như vậy là những người mà bạn có cơ hội tiếp xúc nhiều hơn là bạn bè bên ngoài, hàng xóm. Rồi cái thứ hai đó là tiếp xúc với hàng xóm, đi sang
gõ cửa hàng xóm và nói chào hỏi, xong sau đó là có thể là nhân dịp gì đó cuối tuần mời hàng xóm sang nhà chơi đó. Hoặc là cái thứ ba đó là bạn cố gắng tiếp xúc với cái cộng đồng người Mỹ. Khi mà bạn đi ra siêu thị, đi chợ nè, thì các bạn cũng có thể là cố gắng bắt chuyện với họ. Ví dụ như là hey, I like your hat, là ê, tôi thích cái mũ của bạn đó, wow, cái màu móng tay của bạn sơn rất là đẹp, rất là nice. Hoặc là tôi rất thích chiếc váy của bạn mặc. Thì người Mỹ khi mà họ thấy những cái đặc điểm này của bạn, một số người Mỹ họ cũng chủ động tiếp cận bạn trước. Vậy thì tại sao mình không thể tiếp cận họ trước? Nếu họ không thích thì thôi, không sao cả. Nhưng mà bình thường ví dụ đi đâu đó thì bạn cũng có thể khen họ là cái đôi giày của bạn rất là thu hút, cái đôi giày của bạn màu rất là đặc biệt, hoặc là cái đôi hoa tai của bạn rất là ấn tượng đó. Thì khi mà nói chuyện như vậy á, thì cũng sẽ giúp các bạn là mở rộng cái mối quan hệ và luyện tập nói chuyện. Đó là 3 điều mà Katie đã thay đổi, đã lột xác được khi đến Mỹ. Và một trong những cái lời khuyên mà Katie dành cho các bạn đó là khi đến Mỹ thì hãy cố gắng tiếp xúc với cộng đồng người Mỹ nhiều hơn một chút, để mà mình có thể là vượt qua cái gọi là cái hàng rào ngại ngùng của bản thân á. Bởi vì người châu Á của mình có xu hướng là ngại khi nói chuyện và không muốn nói chuyện nhiều về mình, vì không muốn thể hiện, không muốn khoe khoang, không muốn người ta nghĩ là mình cố gắng làm nổi, mình làm trung tâm của vũ trụ. Thực ra là không phải các bạn. Cái văn hóa phương Tây khi nói chuyện thì mỗi một người đều có một cái cơ hội như nhau để mà thể hiện bản thân, để mà thu hút người khác, cũng như là để người khác hiểu mình khi nói chuyện, khi mà bắt đầu một mối quan hệ. Cho nên mình hy vọng là chúng ta cố gắng đặt câu hỏi nhiều hơn, quan sát cái đời sống của họ nhiều hơn và giao lưu nhiều hơn, để chúng ta hòa nhập cuộc sống, chúng ta tăng cường cái khả năng nói tiếng Anh của chúng ta, và chúng ta cảm thấy yêu bản thân hơn, tự tin hơn. Cảm ơn các bạn đã xem video và hy vọng video này hữu ích cho các bạn. Và mong các bạn sẽ subscribe, đăng ký kênh của mình để có thể theo dõi những video mới nhất từ Phương nhé. Tạm biệt các bạn.